Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay thì Coleman biết, mọi người biết là Coleman sẽ làm câu chuyện gì không? Hiện tại mọi người, hôm nay Coleman không có đưa mọi người đi tới chỗ ăn uống đâu, mà hôm nay là một câu chuyện khác. Là vì Coleman muốn rằng ở trong cái nội dung của kênh Coleman không chỉ là ăn uống, review ẩm thực, chỉ là ăn uống không, mà mình còn muốn kể cho mọi người nghe rất nhiều câu chuyện trong cuộc sống đời thường. Có những cái chuyện, có những cái nhân vật mà họ phải nói là rất là đơn giản, rất đơn sơ, rất bình dị, mộc mạc, và có những cái câu chuyện rất là cảm động. Và ngày hôm nay thì Coleman cũng xin đưa mọi người đến một cái nơi và gặp một cái nhân vật, mà cái nhân vật này thật ra thì Coleman cũng tình cờ phát hiện thôi. Đó là chú Võ Văn Vân, vừa tham gia là một cái nhân vật trong cái chương trình Mãi Mãi Thanh Xuân vừa phát trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và chú là trong cái tập đầu tiên, Coleman còn nhớ là chú Võ Văn Vân là người được bình chọn là yêu thích nhất trong cái tập vừa rồi. Và Coleman đều làm cho Coleman ngưỡng mộ là cái người đàn ông này năm nay đã ngoài 60 rồi mà còn tập thể hình được, và còn rất nhiều câu chuyện thú vị lắm. Và Coleman muốn tranh thủ đi tìm kiếm những nhân vật như vậy để chia sẻ với mọi người. Bởi vì sao? Coleman nghĩ rằng ở cái tuổi mà ngoài 60 rồi là cái tuổi đáng lẽ phải về hưu rồi, nhưng mà họ lại sống rất là lạc quan, rất là vui vẻ, tích cực. Và Coleman muốn chia sẻ thêm nhiều câu chuyện như vậy về những con người như vậy, để chúng ta có một cái cuộc sống thú vị hơn, và tất cả chúng ta cùng nuôi dưỡng năng lượng tích cực. Bởi vì có năng lượng tích cực thì tất cả mọi thứ đều sẽ tốt đẹp. Đừng bao giờ nuôi dưỡng những cái thứ tiêu cực trong người mình, mệt lắm các bạn ạ. Và đây là một trong những minh chứng sống động cho điều đó. Và Coleman đã được ban tổ chức của chương trình Mãi Mãi Thanh Xuân liên lạc, hỏi Coleman, giới thiệu dùm Coleman, và Coleman đã tìm đến được một cái địa chỉ mà chú Võ Văn Vân thường hay tập luyện. Đó là cái phòng gym Khánh Toàn ở số 25, địa chỉ là số 25 đường số 2 ở khu An Phú, quận 2. Và hôm nay thì chú Võ Văn Vân cũng có hẹn Coleman ở đây, nhưng mà Coleman cũng chưa thấy hình bóng dáng của chú ở đâu hết, để chúng ta Coleman vào hỏi thử xem sao nha. Rồi mời quý vị và các bạn cùng đi thăm coi Coleman nha. Chào em. Em là dạ, huấn luyện viên Khánh Toàn. Đây là huấn luyện viên Khánh Toàn đây. Ảnh là người lập ra cái phòng gym này. Cái phòng gym này có tên là Khánh Toàn, là cũng là phòng gym của anh Toàn luôn. Em Khánh Toàn luôn hả? Dạ. Ủa, phòng gym mình có bao lâu rồi em? Dạ 9 năm rồi. Phòng gym này là có 9 năm rồi. Ồ, ông chủ phòng gym nhìn tướng tá ngon lành quá ha, đẹp trai quá à. Không biết có gia đình chưa nữa? Có bạn nữ nào đang trong cái gì đó, đang trong giai đoạn mà mình còn độc thân vui tính, hay là đang ế? Các bạn nào xem bao giờ hết ế rồi? Đây, anh Khánh Toàn. Dạ. Ủa Toàn, hôm nay chú nói chú Vân tập ở đây hả? Dạ, chú Văn đang tập kìa. Chú Vân tập kia. Đây quý vị và các bạn thân mến, Coleman đã thấy chú Vân rồi, đang đẩy tạ. Nhưng mà chú đang đẩy tạ cho nên là Coleman không có đến nói chuyện, để cho chú đẩy xong rồi mình đến. Mà chắc chú cũng không biết Coleman đâu. Coleman nghĩ vậy chú sẽ rất bất ngờ. Dạ, lỗi. Anh chào chú. Chắc gọi bằng anh quá. Tại vì thật ra Coleman năm nay 50 rồi, còn anh ra là anh 62. Anh tuổi gì ạ? Tuổi con gà. Tuổi con gà luôn, lớn hơn mình đúng con giáp. Chà, trời ơi, sao gà lớn hơn mình có con giáp mà giờ gà này ngon quá vậy? Con gà này nhìn thấy có bèo quá vậy ta? Dạ thưa anh, để em tự giới thiệu, em là tên là Điền. Đó, cái chương trình mà anh vừa tham gia Mãi Mãi Thanh Xuân á là của công ty Điền Quân, là em là sếp của công ty Điền Quân. Dạ, nhưng mà em coi xong em thấy em ngưỡng mộ anh quá, nên em nói mấy đứa nhỏ thôi bố trí cho em đến, cái gì gặp rồi nói chuyện với anh. Và lại chia sẻ thêm, em cũng có cái kênh YouTube Coleman, em hay đi kể chuyện, hay đi tìm kiếm những cái địa điểm ăn uống, rồi những cái gì mà vui độc lạ. Và em cũng rất là hay tìm kiếm những cái nhân vật mà nó đặc biệt chút xíu, sống tích cực để mình kể cho khán giả nghe. Dạ.
Dạ thôi chắc em xin anh ít phút ha, anh em mình ra kia ngồi trò chuyện chút ha. Anh cảm ơn em nhiều nha. Dạ. Trời ơi, xấu hổ quá, người ta sao hơn mình có con giáp mà tướng tá vậy, còn mình trời ơi nhìn thì chán nản gì đâu á. Cứ nói chung là tất cả cái gì cũng phải có cái cố gắng. Dạ phải có quá trình. Dạ đúng rồi, cái gì cũng phải có quá trình chứ đâu phải muốn tự nhiên có body đẹp là đẹp được liền đâu, phải không? Ngày xưa mình cũng nếu mà cái đây 20 năm trước là mình cũng ổn lắm á, nhưng mà nó cũng không ổn lắm. Rồi quý vị và các bạn thân mến, như Colorman đã giới thiệu lúc đầu, đây là anh mình có thể gọi bằng chú, các bạn trẻ thì có thể gọi bằng chú, nhưng với Colorman thì chắc là Colorman xin phép được gọi bằng anh. Đây là anh Võ Văn Vân, ở một trong những cái nhân vật trong cái tập đầu tiên của Mãi Mãi Thanh Xuân vừa phát sóng trên HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và phải nói là khán giả đón nhận rất nồng nhiệt và rất nhiều khán giả comment và rất là ngưỡng mộ về cái sức sống, cái năng lượng tích cực mà anh Vân mang lại cho chương trình. Và chính vì vậy thì Colorman đã tìm đến được cái phòng tập của anh để có cái cuộc trò chuyện nhỏ nhỏ và chia sẻ thêm. Bởi vì Colorman cũng muốn học hỏi rất nhiều từ những cái nhân vật, những cái con người giống như anh. Dạ, anh hiện tại thì anh ở đâu anh tập ở đây nhưng mà nhà anh ở đâu? Thì hiện tại thì nhà hồi đó tới giờ thì nó vẫn ở quận 8. Dạ. Thì nói chung quận 8 mà ở khu vực 10 thì ở nói chung là ở gần cái phường 10 quận 8. Dạ Xóm Củi. Là ví dụ như mình đi thì mình qua cầu Trà Bà là tới rồi. Dạ. Qua cầu Trà Bà là xuống đó rồi. Bên đây thì là quận 5, còn bên kia thì là quận 8. Dạ. Thì nói chung cái cứ từ bên đó cứ chiều ra là cứ hết giờ làm việc xong cái là phải qua đây. Thì cái thời gian tập trung là tính ra từ ngày cái phòng ở đây là phòng từ lúc mà cái phòng khai trương tới bây giờ. Dạ. Nghe được gần 9 năm rưỡi. Tôi nhớ rõ lắm á, ngày 7 đây tháng 3 2009. Dạ. Tới bây giờ. Ồ, như vậy là từ ngày lúc mà mình mới thành lập phòng gym là khai trương 3 ngày là anh Vân tới lập luôn. Ủa nhưng mà sao anh biết cái phòng tập này hay vậy? Thì nói chung thì tôi cũng đã trình bày trên cái chương trình rồi đó. Dạ. Tôi là dân xây dựng mà. Dạ. Thì sau này đến lúc mà anh còn khai trương ở cái phòng tập này thì như là em cũng biết, thì mình muốn khai trương hay mình làm cái gì đó thì mình phải sửa sang lại chút ít, chẳng hạn như là dạ. vôi hay là đốt cạnh này kia nọ đó, cho nó khang trang mà mình khai trương. Thì quý viên Khánh Toàn có nhờ tôi đến sửa dùng, tại vì nói chung tôi là dân xây dựng. Dạ. Thì mà trong khi đó, là cái thời gian đó thì tôi đam mê thể hình nó lâu rồi. Thì tự nhiên mình cảm thấy là mình được mời đến một cái phòng thể hình. Dạ. Để mà mình sửa chữa, mình làm việc, nói chung cái đó là điều tôi rất là thích. Dạ. Tại vì mình đang đam mê mà, tự nhiên mình được đến cái phòng thể hình. Nhưng lúc đó là anh tập chưa? Lúc đó thì nói chung thì cũng tập nhưng mà cũng như mọi người thôi, ở dạ. nhà thì cũng quơ tay quơ chân thôi. Thì như là chứ chưa đi phòng tập bao giờ luôn. Tập dạ. Dạ. Anh và các bạn thấy cái cơ bắp như vậy được như dạ. ngày hôm nay thì tất cả các bạn xem lại thì nói chung thì cũng có cái là ủng hộ động viên. Đó là cái điều mà hôm nay thì tôi rất là cảm ơn. Nhưng mà trước mắt thì nói chung cái gì cũng vậy, nó phải qua cái quá trình. Dạ. Thì trong cái quá trình đó thì nói chung thì cái bản thân mình phải cố gắng. Dạ. Còn mà cộng thêm cái điều này rất quan trọng, mình chơi tất cả những thao gì cũng vậy đó. Dạ. Thì phải có người duyên. Dạ. Có một cái điều mà tôi lúc nào tôi cũng nhắc tới hôm nay thì có được cái điều. Dạ. Là anh là anh Khánh Toàn. Dạ. Cái duyên Khánh Toàn. Dạ. Bao giờ cũng vậy mà phải có câu mà người ta nói có câu không thầy đố mày làm nên. Dạ đúng rồi, nhưng mà đúng là phải có thầy. Nhưng mà nói gì nói thì cái Colorman nghĩ rằng là cái nỗ lực của bản thân nó mới là cái sự quyết định. Cho dù thầy giỏi cách mấy đi nữa mà các bạn lười, các bạn không có nỗ lực thì cũng chẳng bao giờ mà giỏi được đâu. Colorman có nguyên một đám đệ tử mà không có đứa nào ra gì hết trơn. Mặc dù là Colorman phải nói, mình không dám nói mình giỏi, nhưng mà mình nói là mình super giỏi đó. Nhưng mà có nguyên đám đệ tử lẻo đẻo đi theo hoài cứ dụ ăn mình hoài nhưng mà không có đứa nào tiến bộ hết ngoài cái chuyện ăn uống hết, cho nên cũng buồn lắm. Dạ. Nhưng mà nãy anh nói anh còn đi làm hả? Dạ, thì tôi cũng vẫn còn đi làm. Hiện tại bây giờ tôi dạ. vẫn đi làm á. Thì cái nghề này nói chung thì tôi cũng làm được 30 mấy năm rồi. Ồ, anh đã làm xây dựng hả? Và làm xây dựng nói chung thì trong xây dựng thì nói chung là xây dựng, nhưng mà anh làm gì? Anh làm gì? Dạ. Nhưng mà bản thân của tôi thì nói chung thì tôi làm
thợ hồ thôi. Anh làm hồ, dạ, Thợ làm hồ. giống như mình xây tô, Dạ, lát nền, rồi sơn nước. dạ. Ví dụ như công trình mới thì mình cũng làm được sắt thép bên kia nọ để đổ cột. À, Rồi nói chung là trong cái nghề xây dựng là có bao nhiêu việc là trong cái công trình thì tôi sẽ làm được hết. Thì cái quá trình tôi làm về cái quá trình Nhưng mà anh làm- làm dạ. lâu lắm rồi, Dạ. 30 mấy năm rồi. nhưng mà anh vẫn không, anh chỉ thợ thôi, anh chắc anh là thợ cả luôn. Dạ đúng rồi, thì Dạ. tôi cũng thợ tại vì qua cái tay nghề mình nó lâu năm á, tại vì Dạ. trong cái cuộc sống á mình phải cố gắng. Dạ, Ví dụ như bây giờ làm thợ thì nói chung thì ít nhiều gì nó tiền vẫn đỡ hơn là mình đi phụ hồ. dạ, dạ, dạ. Thì cái cuộc sống mà thì cái quan trọng của nó thì như là cái mình cũng phải kiếm được cái thu nhập nó khá Dạ. khá đi xíu thì mình đỡ. Em hỏi anh là cái này nó hơi tế nhị một chút, nhưng mà em hỏi anh là mình làm thợ bây giờ công thợ mà thợ như anh mà thâm niên như anh một ngày được khoảng bao nhiêu anh? Ví dụ nó cũng tùy, ví dụ như mình làm cho nhà nước thì phải cho nó là 350 đi. 350 một ngày á hả? Một ngày Ồ. 370 là ví dụ. Còn ví dụ như làm những cái công trình tư nhân những người em thấy nè, cái nhà phố này kia cái nọ đó. Dạ, Rồi ví dụ như anh theo bạn bè rồi đi làm, hay theo mấy ông anh làm hồi xưa tới giờ đó, thì nói chung thì với cái mức lương của thợ bây giờ thì phải từ là 450, dạ, hay 450 thì cái đó mình làm những cái công trình mà tư nhân đó. dạ, Nhưng mà có những công trình nhà nước thì nó không tới, dạ, không tới cái giá đó, nhưng mà nó sẽ có cái này thì mình làm tư nhân thì giá nó hơi cao một xíu, còn làm công trình nhà nước giá nó thấp. Nhưng mà cái công việc thì mình cứ làm hoài, nhưng mà tại vì mình làm ở đây thì nó sẽ có cái mà đi làm hoài thì cũng có cái quen biết, cái thời gian mình làm nó dài quá đi, Dạ. quen biết anh em rồi thì sau này người ta có ra người ta nhận công trình thì người ta mời mình, người ta gọi mình. dạ, Thì chính ra cái nói chung thì khi mà người ta gọi mình thì người ta cũng biết là cái tay nghề của mình như thế nào. Dạ. Anh em thời gian cũng lâu quá đó. Thì nói chung là cái năm này qua năm kia thì tính đến cái thời gian là khoảng 30 mấy năm. dạ. Khoảng 30 mấy năm thì tôi vẫn làm bây giờ, mà hiện tại bây giờ tôi cũng vẫn cầm vai, vẫn còn cầm bàn trà, vẫn làm bình thường. Dạ, dạ. Ồ, Tôi vẫn làm. vậy một ngày thì anh tập bao nhiêu bao nhiêu tiếng anh? Nói chung thì cái thời gian mà làm việc thì nói ngắn thôi, 8 tiếng một ngày, Dạ, nghĩa là 7 giờ rưỡi, 7 rưỡi. 1 rưỡi. dạ, Chiều, đầu giờ chiều là 1 giờ sẽ làm tới 5 giờ. dạ, Thì nếu mà tôi làm tư nhân á, thì nó không có nhất thiết là cái địa điểm hay là cái chỗ mà mình làm. Dạ, nó không có cố định. Dạ, nó không Dạ. có cố định được. Nó đôi khi ví dụ như trong cái thành phố Hồ Chí Minh có thể cái lúc này thì tôi làm Củ Chi cũng có, dạ, Hóc Môn cũng có, và quận 9 cũng có, đôi khi đi Bình Chánh cũng có, Dạ. quận 9. Còn tất cả những cái quận trong thành phố mình thôi thì cái đó là thường xuyên. dạ, Nhưng mà những cái mà ví dụ như bữa nào mà tôi làm những công trình ở thành phố mình ấy, ví dụ như quận 3 hoặc là quận 10, Bình Thạnh thì nói chung thì cái thời gian mình đi nó cũng dần. Thì sau cái buổi làm việc xong thì nói chung thì đôi khi là mình cũng phải tà tí xíu, tại vì mình cũng có cái ỷ lại mà. dạ, Thì nó gần mà. Nhưng mà đối với tôi thì lúc nào cũng vậy, đến cái lúc 4 giờ đó, nó thành như là một cái thói quen của mình. dạ, Nó thành như một cái thời có, nó nói chung cái đó cũng là cái thời khóa biểu. Ví dụ tôi đang làm ở công trình ví dụ như Củ Chi Hóc Môn, cái thời gian nó xa quá, cũng như là em với các bạn cũng biết cái thành phố đó thì xe cộ thì cũng kẹt bao nhiêu, nếu mà mình phải tranh thủ thì có đúng 5 giờ là cái giờ đó nghỉ. Thì nghỉ xong là bắt đầu tôi phải chuẩn bị liền. Nói chung thì cũng chuẩn bị gì, chuẩn bị cái tâm lý để mình đi đến phòng mình tập. dạ. Còn đi tập thì cũng phải có dụng cụ, Trước mặt. thì đi tập thì cũng có cái dụng cụ tập, thì nói chung thì cũng chuẩn bị sẵn, lúc nào tôi cũng có cái vỏ đồ nghề, thì mình có găng tay, Dạ. chai nước rồi này kia nọ, áo thun 3 lỗ với có cái khăn để trải để mình tập, hoặc là mình lau mồ để mình chùi mồ hôi đó. Thì cái thời gian như vậy thì cứ bắt đầu nó ví dụ như 5 tháng rồi 1 năm, rồi bắt đầu 3 năm rồi 5 năm rồi nói chung thì cho đến ngày hôm nay thì nếu mà tôi nhớ không lầm, tôi tính cái thời gian thì 9 năm, dạ, 9 năm hơn. 9 năm hơn rồi đó. 9 Dạ. năm hơn, Dạ. chưa 9 năm rưỡi thì chưa tới, nhưng khoảng giờ trên 9 năm rồi. Tại vì anh với các bạn cũng biết đó là cái thời gian tập, nói chung là cái ngày mà tôi đi tập thể hình đó, thì cái năm đó thì đúng là 53 tuổi. Dạ. Cái 53 tuổi thì hồi xưa tôi không có tập đâu, thì cũng như là tất cả mọi người ở nhà có cái tạ nhựa hay là Dạ, dạ, dạ. buồn cũng kéo chơi thôi. Nhưng mà đó như là trong cái nói chung nó là cũng là
cái thứ nhất á, là cái bản thân tôi đã đam mê, Dạ. với cái hai nữa là tôi với huấn luyện viên Khánh Toàn rất là có duyên, Dạ. rất là có duyên. Thì đó, cái qua cái thời gian nó luyện tập như vậy á, thì đến đây tôi tập thì qua cái quá trình như vậy thì nói chung thì đến ngày hôm nay thì nói chung thì cái giá mình trả thì không có đắt. Đến lúc này thì mình cảm thấy rất là hài lòng. Dạ. Nãy giờ em thấy anh nói về anh Khánh Toàn rất là nhiều, chắc là mình quý khán giả đồng ý không? Chắc hỏi anh Khánh Toàn vài câu về chú Vân đi ha, về anh Vân đi ha. Chắc chắn là 9 năm là hơn 9 năm mà đồng hành cùng với nhau, chắc chắn là anh Toàn sẽ hiểu anh Vân nhiều nhất, chứ nhiều khi mình nói chuyện mình chưa biết được đâu, đúng không? Rồi thôi giờ mình xin phép lướt qua chút xíu, hỏi cho anh Toàn chứ là cái lý do làm sao mà lúc đầu mà Toàn gặp anh Vân rồi xong cái Toàn mời anh Vân về đây luôn vậy? Dạ thì là ban đầu thì thấy ảnh thích tập, cho nên là mình mới nói là thôi chú Văn tập đi cho nó khỏe. Thì ban đầu thì cũng coi chú giống như bao nhiêu học viên khác thôi. Dạ, tức là cũng nghĩ là chỉ cho chú tập chơi thôi. Nhưng mà khi chú tập đó thì cái cách của chú nghiêm túc, rồi chú có sự đam mê, thì từ đó mình truyền cái cảm hứng cho mình cố gắng tập cố gắng tập tất cả sự tập trung cho chú. Như vậy là anh Vân là cái chắc là học trò mà lớn tuổi nhất của Toàn đúng không? Dạ. Nhưng mà siêng nhất. Siêng nhất mà có cái tại vì cuộc sống chú mình biết là nó khó khăn lắm. Đôi khi đi làm hồ về không có bao nhiêu người mà có thể đủ sức để mà tập được như vậy đâu. Nhưng mà chú vẫn vượt qua những cái bệnh nhọc thì chú cố gắng đi tập mà không có bỏ được ngày tập nào hết. Không bỏ ngày nào luôn. Dạ, không bỏ ngày nào hết. Mà cái cuộc tập cái cường độ nó cao lắm, nặng nề lắm. Cho nên là mình thấy nhiều khi mình thấy chú tập mình thấy xúc động lắm. Dạ, dạ. Đó, quý vị và bạn thân mến, hỏi 2 câu thôi là mình hiểu rồi. Đó. Học trò lớn tuổi nhất nhưng mà lại là người siêng năng nhất và tập với cường độ cao nhất. Thì đúng là quả là với cái tuổi của anh Vân thì đã ngoài 60 rồi, mình nghĩ là đúng là hiếm có. Và nãy giờ thì mọi người cũng nhìn thấy rồi ha, Colorman trò chuyện với anh Vân mà thấy anh nói là cười vui vẻ lắm. Mà đúng như là anh Toàn cũng nói là cái công việc bây giờ mà tuổi này mà vẫn người ta nghỉ hưu rồi, rất nhiều người lại giờ là an nhàn rồi về hưu rồi đi chơi đi bời chỉ dưỡng già thôi, thì trong khi đó anh Vân vẫn tiếp tục vẫn đi làm cái nghề hồ mà anh đã theo đuổi 30 mấy năm nay, vẫn tiếp tục đi làm. Rồi sau một ngày làm việc thì sau giờ làm việc là 5-6 giờ là bắt đầu chạy từ quận 8 hay là chạy từ những cái địa điểm mà các công trình khác nhau chạy về đây tập. Đó, đều đặn mà không bỏ ngày nào hết. Thì đúng là một cái, mình nghĩ nói ra thì tưởng đơn giản, nhưng mà Colorman tin chắc rằng không phải ai cũng làm được đâu. Đặc biệt là chúng ta, thế hệ Colorman là đã bắt đầu lười rồi, còn các thế hệ trẻ bây giờ Colorman nghĩ là các em còn lười bạo nữa. Đó, đi làm về là bắt đầu một là cắm mặt vô cái điện thoại Facebook rồi lướt YouTube vân vân, chỉ suốt ngày nằm trên đó, hoặc là làm gì đâu không chứ không có dành thời gian để tập rèn luyện thân thể. Và sau cái bữa này thì chắc là Colorman sẽ quyết tâm, chứ không thì mình thấy đúng là mình xấu hổ thật. Tại vì sáng nào cũng vậy, ngày nào cũng vậy, vợ nói trời ơi ba ơi cái bụng ba bự quá, ăn nhậu liên tục rồi khách khứa rồi còn làm tới làm rồi đi làm đủ trò hết, nhưng mà không có sức khỏe là thua. Và thực sự đây là một cái minh chứng vô cùng sống động của anh Vân. Và Colorman nghĩ rằng đây là một cái mà với Colorman rất là ngưỡng mộ, và đặc biệt là với cái tinh thần một tháng mà mình đi làm, một cái người đi làm một cả tháng, tổng thu nhập chắc cũng chỉ quanh trên dưới 10 triệu một tháng thôi. Ủa anh không có con cái gì hả? Thôi thì cũng có được bé gái thôi. Có một bé gái. Dạ, bé gái này bao nhiêu tuổi anh? Bé gái nó sinh năm 93, năm nay là hôm nay 25, dạ hôm nay 25. 6 tuổi. Dạ. Thì bé thì cũng chỉ đi làm công nhân rồi cái nọ. Dạ. Nó cho mấy cái công ty thôi. Dạ. Còn bé nó cũng làm hơn. Dạ. Thì cái thời gian mà sau cái giờ làm thì nói chung là bé cũng tạt qua nhà. Dạ. Nó thì cũng chơi chút xíu rồi bé cũng phải về bên kia, tại vì Dạ. bé nó có gia đình mà. Dạ. Nó chủ yếu. Ủa có gia đình rồi hả? Có gia đình rồi. Dạ. Nên chủ yếu là phải về bên kia, còn Dạ. ở đây chủ yếu là về thăm cha mẹ. Dạ. Chút thì thôi rồi đầu bé phải về bên Vậy là anh giờ anh ở với bà xã? Bây giờ tôi đang ở với chị á. Dạ.
Dạ. Thì nói chung Có hai vợ chồng già thôi. Hai vợ chồng. Dạ. Nói chung thì cái cuộc sống đôi khi nó cũng vất vả. Dạ. Nhưng mà trong cái thời gian đó, thì nói chung thì mình nó cảm thấy rất là vui. Dạ. Nói chung là cái cuộc sống thì đôi khi nó em thấy là cũng cái nghề của anh thì nói chung là nó vất vả rồi. Dạ. Dạ. Nhưng mà nó cộng thêm cái mà mình có tập luyện thường xuyên đó, Dạ. ra cái sức khỏe nó rất là tốt. Thì chính ra mà phải được cái điều này thì trong cái công việc làm mình nó mới Dạ, đảm bảo. dạ. Thì từ đó thì mình mới Lạc công quan ăn hơn. việc Dạ. làm. Dạ. Nói chung thì như vậy thì mình mới có cái thu nhập để mà sống. Ủa vậy chị có làm gì không anh? Thì chị cũng bình thường, đôi khi thì cũng phụ mua bán, rồi ví dụ như xong mua bán rồi phụ việc nhà rồi cho người ta. Dạ. Thì cứ vậy thì nói chung thì cứ rồi cái sáng là công việc ai nó đi. Vậy là Không ai đưa đón ai hết. dạ. Nhưng mà chủ yếu là thu nhập chính ở nhà là anh. Thu nhập chính. Cái thời gian mấy năm trước thì nó thường công việc nó thường lắm, thì bây giờ nói chung thì so với năm nay thì công việc nó cũng ít một tí. Dạ. Nhưng mà nó không sao, những mà có việc làm thôi. Nó đôi khi thật sự mà nói luôn á, nó có những cái này mà tôi ít bao giờ tôi nói chung thì ít bao giờ mà tôi nói cho ai biết. Dạ. Tôi có những cái công trình không phải là bản thân tôi với cái tay nghề của tôi không tự hào đâu. Tôi sẽ được nhiều cái công trình đó mời tôi đi làm, nhưng mà tôi khẳng định một điều là đi làm xa là đi đâu, nói chung là tỉnh hay là đi nói chung là đi về tỉnh làm đi. Dạ. Dạ. Tuyệt đối là tôi không đi nha. Bây giờ nói vui chơi thôi, ví dụ như đi làm có thu nhập, không đi làm thất nghiệp không có tiền, nhưng mà thực tế là tôi không đi. Cái lý do là như là em và các bạn cũng biết là cái lý do tại sao tôi không đi tỉnh tôi làm. Dạ. Nếu mà tôi đi tôi làm thì bây giờ cái thu nhập thì nó có, nó khỏe quá trời, tối chứ tôi ngủ thôi. Dạ. Nhưng mà thực tế một cái điều mà quan trọng mà tôi đắn đo nhất là không có thời gian đi tập. Thì mà cái đó là cái mà nó là thật sự mà nói luôn á. Đây là cái hình như là bữa nay là tôi được thổ lộ cái vấn đề này với Dạ. với, Điền. Em tên Điền. Dạ. Đó thì nói chung thì lần đầu tiên là tôi phải nói được nói chung là cái suy nghĩ thật của tôi. Dạ. Thì nói chung thì làm thì giờ ở đây mình làm thì cũng có cái thu nhập. Ví dụ nó hết công trình á, ví dụ như bạn bè hay là công trình nó nhận đi xa đi là xin thưa chào. Dạ. Không, tôi không đi đâu. Dạ. Cái lý do tôi không đi không phải là mình ngại hay cái gì, không ngại gì hết. Dạ. Nhưng mà cái quan trọng nhất của tôi á, là mình đi tỉnh thì cái việc mà đi tập hàng ngày của tôi thì nó không có. Thì cái đó là cái điều mà rất là buồn. Dạ. Nhưng mà suy đi rồi nghĩ lại, rồi trong hai cách chọn, một cái thu nhập với một cái tập dàn thì thật sự mà nói tôi ngồi đây tôi nói với Điền với các bạn thật sự là tôi sẽ chọn đi tập. Dạ. Tại vì cuộc sống của mình thì đúng là nó cũng khó khăn lắm. Dạ. Nhưng mà nó cũng không có đến đổi là nói chung là không có cơm ăn, cái bình thường thôi. Thì cái cuộc sống mà thì mình cứ bằng lòng những cái gì mình đang hiện có đi. Dạ. Rồi cứ tất cả đều vô tư. Dạ. Thì nói thêm một cái nữa, cái thời gian mà 9 năm trời tôi đi tập á, thì cái mà tôi thích là tôi cực kỳ tốt. Dạ. Cực kỳ tốt, tôi thích lắm. Cái Dạ. con người mình ví dụ như mình có chơi thể thao thì bắt đầu trong một ngày làm việc đúng là nó mệt nhọc thiệt. Dạ. Cực thiệt. Nhưng mà khi mà sáng hôm sau em ngủ dậy nó khác thiệt. Khi mà ví dụ gia đình vợ nó tới giờ là làm đập bật dậy, nó nói là ngon lành nhẹ nhàng, chứ không có nói chút nữa đi chút nữa, ví dụ đại khái nó là vậy. Và cái đó mấy cái là nói chung thì đến ngày hôm nay là đến cái giờ phút này tôi cảm thấy rất là thích. Dạ. Vì có cái thể dục thể thao nhiều hay trong những cái bệnh tật này kia nọ. Chứ em thấy ví dụ như bây giờ cái nói chung cái bây giờ thì các cái tuổi mà cũng như anh, Dạ. thì trong cái tuổi này nói chung là mấy anh mấy chị hoặc là mấy chú mấy bác thì tất cả nó không bắt buộc là phải trong người phải có mắc một cái chứng bệnh. Dạ đúng rồi. Dù ít dù nhiều ở cái tuổi này mà nói chung là dù có như thế nào đi nữa là nó cũng khó mà tránh khỏi. Đúng rồi, cơ thể mình nó nhưng phải. mà điều nó có một cái đối với bản thân tôi sẽ khẳng định một điều, thì tôi nói ra cái điều này là tất cả những cái gì tôi nói nãy giờ là điều tôi nhắm cái mục đích của tôi là tôi chỉ nhắm vào đây thôi. Dạ. Dạ. Thì nói chung thì cái sức khỏe nó rất là tốt, thì tôi không có mắc những cái bệnh như cái tuổi bây giờ. Cái hàng tiêu nhất bây giờ cái tuổi này thì cái huyết áp nó khỏi nói rồi đó. Dạ đúng. Có kỹ cỡ nào đi nữa rồi Cũng sẽ bị rồi huyết áp, rồi tim mạch, rồi cái mà nó cho nó nặng nó đi thì nó tiểu đường. Dạ. Rồi cái mà phải nói là cái nhẹ nhất là đau xương khớp cơ bắp. Dạ. Đó thì những cái triệu chứng như mà chẳng hạn như đau lưng cột sống hay là đĩa đệm này kia nọ
tôi mà tự hào tôi khẳng định đều là bản thân tôi không, những cái chứng đó là không có mắc phải. Đó là cái điều mà rất là thích. Nhưng mà với Điền em biết, với tất cả các bạn biết, thì được như ngày hôm nay những cái điều mà tôi vừa nói ra kể về cái lứa tuổi thì không phải mà tự nhiên mà trời phú cho mình đâu. Nó phải trải qua một cái quá trình luyện tập. Nhưng mà trong cái quá trình luyện tập thì các bạn biết tất cả các cái môn các bạn đi tập, các bạn chơi thì cái gì cũng vậy rồi. Thì các bạn phải có huấn luyện viên đàng hoàng. Và nhưng trong thời gian tập thì các bạn phải tuân thủ những kỷ luật, những cái động tác mà tập bất cứ một cái môn thể thao nào, cái động tác nó rất là quan trọng. Cái thời gian nó không quan trọng bằng cái động tác. Bây giờ em cứ nghĩ là bây giờ thí dụ như giờ anh nói thí dụ nha, bây giờ thôi giờ mình ráng tập đi, 3 tháng sau mình bự một ngày tập 2 buổi, có nghĩa là 2 buổi là 8 tiếng nhưng mà thôi tập 6 tiếng thôi. Nó không phải là vậy. Thì trong cái mình không cần vậy, cứ ngày chỉ 2 tiếng, 1 tiếng rưỡi thôi. Nói chung thì mình đến đây thì tất cả những huấn luyện viên chỉ cái bài này ví dụ như anh phải tập như thế này, chúng phải tập như thế này, em phải tập như thế này, tất cả đều tuân thủ vô bài tập. Nói chung là kỹ thuật á. Thì sau này vài 3 tháng thì các bạn thấy là nó không to thì tôi điều như vậy thôi. Đó, cái điều mà phải nói là tôi rất là vui. Mọi người biết Coleman phát hiện thêm điều gì nữa không? Là mình phát hiện ra là anh Vân càng nói vô cái bộ môn này, càng nói về gym, càng nói về tập luyện thể hình thì anh nói là mắt anh long lanh. Hồi nãy lúc anh kể về cái công việc chút xíu khó khăn trong công việc đời sống thì mắt ảnh hơi ướt ướt, Coleman thấy luôn á. Rồi nhưng mà khi anh bắt đầu anh chuyển sang anh nói về cái đây thể hình rồi cơ bắp rồi mọi cái không có bị bệnh. Tập luyện mà hiện bây giờ với cái lứa tuổi này ngoài 60 nhưng mà hầu như là không có bệnh tật gì cả. Những cái bệnh mà thường gặp ở người lớn tuổi là hầu như là vượt qua hết. Và khi nói là mình phát hiện ra là anh Vân, ánh mắt anh long lanh, tức là anh mê lắm luôn. Rồi nãy anh cũng có nói là nếu mà không đi bây giờ thất nghiệp không sợ mà bằng mà là giờ đi làm kiếm được cái thu nhập đó nhưng mà lại phải bỏ tập. Đây là một cái ví dụ nữa mà Coleman nghĩ rằng các bạn trẻ chúng ta phải học hỏi, đó là khi đã làm việc gì thì phải đam mê tới cùng. Đó, đam mê là phải đam mê, nó không phải bằng lời nói mà đam mê là phải bằng hành động. Có rất nhiều bạn em mê cái này mê cái kia mê nọ nhưng mà nói không à, hành động thì nó mới là câu chuyện thật sự, nó mới có kết quả nha. Đây Coleman nghĩ rằng là ngày hôm nay thì chắc là mình trò chuyện với lại anh Vân mặc dù là rất ngắn thôi, chỉ có khoảng chừng vài 30 phút thôi, nhưng mà hy vọng rằng quý vị và các bạn xem chúng ta sẽ thấy hình ảnh của một người đàn ông năm nay đã 61, 62 tuổi rồi nhưng mà thân thể rất là cường tráng. Coleman nãy giờ đề nghị là bạn Hoàng Đào đừng có chĩa vô mình hoài, mình xấu hổ lắm nha. Cứ chĩa vô cái bụng tôi hoài, tay thì không có chuột chiếc gì hết mà cứ đó, cho nên là xấu hổ lắm. Kỳ này cũng về chắc cũng quyết tâm, mà không biết quyết tâm được mấy bữa đây. Thì chúng ta cũng thấy rồi đó, anh Võ Văn Vân là một trong những câu chuyện mà Coleman nghĩ rằng hiếm có ở cái độ tuổi này. Và thứ nhất là có mấy điều chúng ta cần phải học. Đây là một cái bằng chứng sống động về đam mê, một con người đầy đam mê. Và cuộc sống cho dù khó khăn như thế nào đi nữa, anh vẫn rất lạc quan. Chính cái việc đến với thể hình, đến với gym giúp cho anh lạc quan, tự tin hơn vào cuộc sống và vui vẻ hơn và vượt qua tất cả những cái khó khăn bộn bề cuộc sống. Ở cái tuổi 60 này, con gái thì đi lấy chồng rồi, giờ có 2 vợ chồng già thui thủi, một tháng thu nhập trên dưới 10 triệu, có khi không tới, thì làm sao? Ấy vậy mà chúng ta thấy là anh Vân vẫn nói là cười, nói là nở nụ cười, chứ còn cái mặt của Coleman là nói cái mặt còn nhiều lúc còn bí xị, còn thấy thể hiện sự mệt mỏi, chứ đối với anh là không có. Coleman rất là ngưỡng mộ và ngày hôm nay thật sự Coleman rất là vui được diễn kiến anh. Và bây giờ thì trước khi kết thúc cái buổi gặp gỡ, cái buổi phỏng vấn này thì bây giờ Coleman sẽ nhờ anh Vân hướng dẫn giùm em vài động tác. Cái đó là sẵn sàng. Rồi mọi người cũng sẽ có sự so sánh ngay lập tức. Mình sẽ thấy một sự tương phản ghê gớm giữa ông anh 61, 62 tuổi hơn mình có đúng một con giáp, và một cái người nhìn bên ngoài thấy hào nhoáng, tưởng ngon lắm, màu sắc sáng sủa, nhưng các bạn đừng cười nha. Bây giờ nếu mà mình tập 9 năm nữa là mình cũng chỉ mới có 58 tuổi thôi, là mình trẻ hơn, lúc đó mình vẫn ngon lành. Nếu từ bây giờ, còn nếu không nữa là trễ nữa. Rồi thôi giờ chúng ta vào trong, nhưng mà trước khi vào thì chắc chút xíu nữa Coleman nghĩ vậy, nếu anh không chê
thì em nghĩ là chỗ Điền Quân em á, anh về anh giúp em bảo vệ đó, thời gian anh vẫn thoải mái để anh vẫn đi lui tới anh tập ở đây được. Đây là anh này vừa bảo vệ của em mà vừa là kim luôn tài xế, kim luôn quay phim luôn, DOP. Dạ, đa năng lắm. Thì nếu mà anh không chê thì cái lát thì anh em mình bàn sau. Nhưng mà thôi cái này mình không có nói chuyện với khán giả ha, chỉ nói chuyện với anh thôi. Còn giờ thôi chúng ta vào chúng ta tập nha. Tập vài động tác. Dạ em cứ vô đi, anh sẵn sàng ha. Dạ. Anh làm sao mà hồi em ghiền luôn á. Ủa anh đẩy thường anh đẩy bao nhiêu ký anh? Nói chung thôi thì đẩy nói chung thì bữa nào mà cái thời gian tập của mình đó là không phải là ngày nào mình cũng tập nặng. Dạ. Cái lúc mình đi tập mình phải chia ra. Ví dụ Dạ. như bữa nay ví dụ như trước mình sẽ tập trước hết. Trước thì gồm có là tay trước, vai trước, Dạ. bài phần bài lịch rồi tới cái ngày khác đó, Dạ. thì mình sẽ chia ra. Ví dụ như 357 là mình tập trước. Dạ. Còn 2-6 tập sau thì sau gồm có là đầu vai, cơ lưng, Dạ. rồi mông, xô, Dạ. rồi đùi. Dạ. Thì cái thời gian tập ví dụ như 357 thì mình tập phần trước thì Dạ. cái phần trước thì như tôi vừa nói qua. Dạ. Rồi đến cái ngày 2-6 thì là cái phần sau thì tôi cũng vừa trình bày xong. Dạ. Cái thời gian tập đó thì mình cũng không cần thiết là tất cả những cái bài, nói chung là mình phải đẩy cái 100 kg để cho nó bự đâu. Dạ. Dạ. Không có, ví dụ như chẳng hạn như 15 kg, 17 kg thì có những cái chương trình đó rồi tại sao mà giới thiệu là anh tập với cái số lượng 7-80 100 mà tự nhiên sao lên đây có hai bên, có bên có 5 kg à. Tại vì ví dụ như cái ngày mình đi tập trong phòng thì nó khác. Dạ. Nhưng mà cái thời lượng mình làm chương trình thì nó khác. Dạ. Thì các bạn cũng biết thì không phải là cái chương trình làm không xong thì chương trình làm lúc nào cũng có cái clip ở phòng tập. Dạ. Thì các bạn giống như là anh hay là em gì hoặc là các bạn Không, cũng thấy là em nghĩ ví dụ là bây giờ ví dụ là anh hiện tại là cái này là bao nhiêu ký anh? cái này là khoảng chừng 50 kg rồi đó. Dạ. Tại vì cái đây là 3 cái nó là 15. Dạ. 15 Rồi. Em theo mấy cái tạ để thấy là 50 kg rồi. Thôi anh cứ thử đẩy 50 kg vài cái em xem thử thôi. Anh ha. Dạ. Rồi xong lát nữa mọi người sẽ chứng kiến. Ồ, 50 kg. Thì cái này ví dụ như cái này nó 40 kg thì tập trên cái thanh này. Dạ. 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 Đó thì nói chung 50 kg anh. Ồ. đại khái là Đây mọi người thấy không? Đó 50 kg mà anh Vân đẩy rất là cảm giác rất là thoải mái luôn. Nhưng mà đẩy là mình phải có hít thở không anh? Dạ, cái hít thở chứ. Dạ, hít vào thở ra sao? Hít thở. Chắc anh cho em thử 10 kg thử em nổi không? Dạ. Hôm riêng cái cây này đã 20 kg rồi. Cây là 20 kg rồi. Nếu mà cái cây là 20 kg rồi, vậy là chẳng lẽ mình đẩy có cái cây không, nó kỳ quá. Không, để lắp cái tạ nhỏ. Anh đẩy mỗi bên 5. Ừ, đẩy mỗi bên 5 là vừa đẹp rồi. Trời ơi, người ta đẩy mà mỗi bên là 50 kg, mình đẩy mỗi bên 5 kg. Anh cho em mỗi bên 5 là dạ đúng rồi đó. Đây, mọi người hãy xem. Hồi nãy mọi người nhìn thấy rồi ha, một xếp, một lớp tạ bên đây, một xấp dày 50 kg. Còn bây giờ đây là phần của Colorman. 5 kg. Cái này Colorman không có hài đâu nha, cái này là thiệt đó. Tại vì mình biết sức mình mà.
Tuổi nhỏ làm việc nhỏ, nói chứ cũng đâu có nhỏ nữa, 50 rồi. Dạ rồi. Đây. Ê chà, coi chừng nó cấn cái này, nó cấn cái này. Rồi. Oh, yeah. Điền em. Dạ rồi. Rồi em trồi vô lên chút xíu. Dạ trồi lên chút rồi. Này. Trời ơi. Rồi. Dạ, đẩy lên anh. Rồi, Rồi. em đẩy lên để mình lấy ra. Rồi. Wow. Xuống. Dạ xuống. Có hít thở không ạ? Hít vô. Lên. Thở ra. Không có đẩy thẳng lên anh. Rồi. Đó, cứ đẩy cỡ này là được rồi đó. Dạ. Ôi Rồi, ý là có anh đỡ mà sao nó nặng quá trời. Tại vì các bạn biết không, cái thanh này không cũng là 19 kg. Có những cái thanh dài hơn thì cái thanh mà nó nặng tối thiểu của nó là phải 22 kg. Đừng chĩa giờ tôi lúc đâu lúc này. Ôi trời ơi. Trời. Hay ạ. Ồ nó hơi ê nha. Quý vị và các bạn thân mến, không có dễ. Rồi nói chung thì bây giờ anh mời Điền qua tập thêm một cái bài bụng nữa để biết cái cảm giác nó. Dạ rồi, thêm bài bụng. Cái bài này là cái bài đau khổ nhất đời tôi. Không, sáng mình cũng tập, ở nhà mình cũng uống mà uống chừng 5-7 cái là mình hết rồi, đứng hình. Rồi dạ để xem nè, cái bài bụng này mới hay nè. Đây, những cái này em nhé. Dạ. 1 2 3 5 6. Ồ, tập cái này làm sao bụng không xuống. Dạ. 9 10 11. Ôi ôi, mà cái này nó dốc lắm, chắc là chập cũng ghê, chua lắm đây. Bước lên sao anh? Ok. Em cứ Rồi gác chân dạ. Cái Rồi. chân này thì cái gối này thì nó chịu cho cái sau gối mình. Dạ. Còn cái này để mình móc để giữ. Dạ em hiểu rồi, em hiểu rồi. Dạ. Đây cầm anh cái điện thoại nào. Không sao, lướt qua được. Đây. Phải không anh? Rồi. Trời. Thì nó ngã xuống từ từ. Rồi đó. Rồi. Rồi cảm ơn anh. Chà. Phải xả tay rồi. Rồi, mình móc hai cái chân lại. Dạ rồi. Rồi bật lên. 1 không lên được tới trên. 2 lên thở ra. 2 rồi Vô 3. cái mặt anh. Bắt đầu lên. 3 Dạ thôi chắc được. Cái bụng xuống rồi nè. Thôi ráng cái đó được không nha. Để em thử mình nha. Được. 1 21. Trời ơi. 4 mà quyền trợ giúp. Trời ơi. Dạ đấy. Lấy chừng. Ồ tập cái này chắc bụng xuống nhanh lắm luôn á. Cái gì là các bạn thấy không? Những cái bài tập ở đây nó không phải là nó đơn giản. Như là Điền có nghĩ dạ. Thì nó nói chung là nó đơn giản. Nhưng mà cái gì cũng vậy, nó sẽ quen dần mình. Dạ. Nếu lúc đó thời gian mình cứ đi tập, ví dụ như 1 ngày 2 ngày sau thì nó thời gian mình tập, nó quen dần thì đó mình tập được hết, chứ không phải là trên những khó khăn gì đấy. Trời ơi, mấy bạn đi UP với biên đệ tử tôi nó đứng nó cười tôi kìa, sung sướng. Quý vị và các bạn thân mến, đúng như là anh Vân nói, thật sự là không dễ. Không dễ nhưng mà cũng không quá khó đâu. Nhưng mà không khó nhưng cũng không có làm được đâu nha.
nói chung là nó là cái vòng luẩn quẩn vậy đó. Thật sự là Coleman mới uống thử có 3 cái mà 3 cái bánh bèo là có anh Vân đứng sau trợ hỗ trợ đẩy lên nó mà còn đuối. Thôi quý vị và các bạn mến, như vậy thì ngày hôm nay thì Coleman đã lại tiếp tục mang đến cho quý vị và các bạn một câu chuyện nữa, một câu chuyện vô cùng thú vị về anh Võ Văn Vân. Năm nay 61 tuổi, tuổi con gà lớn, mình là gà nhỏ. Và thật sự gà nhỏ, mặc dù nó nhỏ hơn có con giáp mà thấy bánh bèo quá. Và sau ngày hôm nay thì Coleman sẽ quyết tâm thôi, còn hành động thì chưa biết. Quyết tâm bằng lời nói trước, nhưng mà sẽ quyết tâm thay đổi bản thân, rèn luyện thân thể để làm sao bước vào tuổi 60 thì cũng cường tráng như anh Vân. Và đặc biệt nhất là cái tinh thần, điều làm Coleman ngưỡng mộ nhất không chỉ là thân thể mà là tinh thần của anh. Anh phải nói là cái tinh thần của anh nó lạc quan vô bờ bến chưa từng có. Cuộc sống khó khăn như vậy, làm cái nghề thợ hồ cực khổ như vậy mà anh vẫn ngày như thế, vẫn đảm bảo việc đi tập, không bỏ sót một ngày nào. Và đặc biệt là anh sống rất là vui vẻ và lạc quan. Và hy vọng rằng Coleman sẽ làm được cái điều gì đó để giúp anh có một cái cuộc sống ổn định hơn một chút xíu, để anh có thời gian đi tập nhiều hơn, và chắc chắn là để rước ảnh làm sư phụ. Sư phụ Vân sẽ dạy cho, giống như là anh Khánh Toàn, sư phụ Khánh Toàn đã tạo ra một anh Võ Văn Vân như thế này. Hy vọng anh Võ Văn Vân cũng sẽ tạo ra một Coleman tương tự như vậy 10 năm nữa. Thôi ảnh 9 năm mình ráng 10 năm. Bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn nha. Mọi người có gì mọi người comment bên dưới nếu mọi người thích nha. Rồi xin chào. Dạ cảm ơn anh. Dạ cảm ơn anh dành thời gian nha.